Quận này, tên này. Người kia có nghe đây rồi nè. Chứ không thu là lấy nó tay nữa. Lấy nó không lấy nó có sao nào ăn mồi tập không lấy máy à? Để cái nó không ăn cái ông bây giờ. Cái nào làm nhiều cái một nữa có nên này. Nâng này này. Làm mai nó trên nó không lấy cái ăn là. Để lấy cái tinh. Ồ. Cái trong tinh những cái tay su. Tập nhà lan ra ha. Sai nè, cái này cái lụt thông này nè. Đấy không biết đâu. Lại nó cha thầm cái lại hàng là mùi. Này, còn hàng này của ăn này. Châu Quang. Cái mất nó cháy cái nó mà cạn cái năng ấy cô hay cô bắt đó hay là bài tay một đắng mở là nè thôi mồ hôi bay em mà phải bay thêm mồ hôi